Chào các bạn. Tiếp tục series bài giảng về khoa học ứng dụng trong Python. Trong khóa học này tôi sẽ hướng dẫn các bạn về máy học ứng dụng. Ở bài học đầu tiên này chúng ta sẽ giới thiệu sơ qua thế nào là máy học và máy học được ứng dụng như thế nào ở trong khoa học dữ liệu, cũng như một số khái niệm đầu tiên của máy học. Máy học là gì? Máy học được người ta định nghĩa như là một cái nhánh của thông minh nhân tạo và khoa học máy tính. Ở trong đó nó tập trung trên việc sử dụng dữ liệu và các cái giải thuật để bắt chước cái cách mà con người học, và như vậy nó sẽ tăng dần cái độ chính xác của dự đoán lên. Một ví dụ nôm na như thế này: ví dụ một đứa trẻ từ nhỏ, bạn đưa cho nó một số cái loại quả, bạn hỏi đây là quả gì, nó sẽ không biết đó là quả gì. Tuy nhiên nếu bạn dạy cho nó đây là quả cam, đây là quả táo, đây là quả lê, thì sau đó khi mà bạn đưa một trong các loại quả đó, bạn hỏi nó sẽ trả lời cho bạn chính xác đó là quả gì. Có thể lúc đầu nó sẽ bị nhầm lẫn giữa loại quả này và loại quả kia. Tuy nhiên bạn dạy nó càng nhiều, nó gặp càng nhiều các loại quả, bạn dạy nó càng nhiều lần, thì khi đó trong đầu nó sẽ tự học được. Sau đó nó sẽ ghi nhớ và nó sẽ trả lời cho bạn khi nó thấy một cái quả tương tự như vậy. Như vậy thì máy học nó sẽ làm một cái công việc y hệt như vậy. Có nghĩa là nó bắt chước cái cách mà con người ta học. Ở đây là một cái sơ đồ đơn giản của máy học để các bạn hình dung được cái mà đứa trẻ nó học như thế nào. Cái đầu tiên hết, để bạn sử dụng, để bạn phát triển một chương trình máy học, là bạn cần phải cung cấp cho nó những cái ví dụ. Giống như một đứa trẻ học, bạn đưa cho nó một cái quả táo, nó sẽ hình dung được, từ trong đầu nó sẽ hình dung được cái quả táo đó có màu gì, có hình dáng như thế nào. Thì ở đây chương trình máy học cũng vậy, bạn phải cung cấp cho nó những cái data mẫu. Có nghĩa là bạn phải đưa cho nó những cái input, ví dụ như là kích thước quả táo phải trong cái khoảng bao nhiêu đến bao nhiêu, cái hình dáng của quả táo như thế nào, màu sắc như thế nào, và vân vân, một số cái đặc trưng khác nếu bạn cảm thấy cần thiết. Ứng với những cái đặc trưng như vậy, bạn phải cho máy nó biết kết quả đó là cái loại quả gì. Bạn đưa những thông tin này vào trong cái chương trình máy tính, ta gọi là các cái giải thuật, và những giải thuật này nó sẽ học được những cái ví dụ đó. Sau đó khi bạn cần dự đoán, bạn cung cấp cho nó những cái input. Ví dụ bạn cung cấp vào là tôi có một cái quả có kích thước thế này, hình dáng thế này, màu sắc thế này, nó sẽ nhận ra cho bạn đó là quả gì, nó sẽ trả lời cho bạn là quả gì. Như vậy máy học nó có thể tạo nên một cái dự đoán mới với những cái input mà nó chưa từng thấy từ những cái ví dụ đã tồn tại mà bạn đã cung cấp cho nó. Vậy thì máy học nó có thể được ứng dụng ở đâu? Trên cái hình vẽ này bạn thấy chúng ta phân biệt lại một lần nữa máy học nó ở cái vị trí nào ở trong cái thông minh nhân tạo. Thông minh nhân tạo nó có thể xem như là một cái lĩnh vực rộng lớn hơn. Máy học chỉ là một phần của thông minh nhân tạo. Và thỉnh thoảng bạn hay nghe người ta nói về deep learning hay là học sâu. Nó chẳng qua là một phần của máy học, nó là một cái topic tương đối chuyên biệt của máy học. Trong thực tế thì máy học nó được ứng dụng ở rất là nhiều vấn đề khác nhau. Tuy nhiên là khoa học dữ liệu với máy học có một cái liên kết rất là chặt chẽ. Bạn có thể nhìn trên cái đồ thị này, nó giao nhau ở một cái phần này. Có nghĩa là trong khoa học dữ liệu không chỉ đơn giản chỉ có máy học. Ngược lại, máy học không chỉ được ứng dụng đơn giản trong khoa học dữ liệu, nhưng máy học và khoa học dữ liệu có cái tương tác rất là gần. Thông thường những người làm khoa học dữ liệu họ đều học máy học, và máy học coi như một trong những ứng dụng quan trọng nhất của nó là được ứng dụng trong khoa học dữ liệu. Vậy thì để ứng dụng máy học trong khoa học dữ liệu, bạn cần có những cái kỹ năng gì? Thì một số kỹ năng, ví dụ như là kỹ năng lập trình,
kỹ năng xử lý dữ liệu, hay là một số kiến thức về thống kê, về toán học. Thì kỹ năng lập trình có nhiều cái chương trình khác nhau bạn có thể sử dụng cho máy học. Một trong những cái chương trình đó là Python, được sử dụng rất phổ biến hiện nay. Thì các bạn đã học trong các phần Python cơ bản rồi. Cái thứ hai là cái xử lý dữ liệu như thế nào. Tôi đã hướng dẫn các bạn về khoa học dữ liệu ở trong Python cơ bản, nghĩa là bạn biết cách lấy một cái dữ liệu thế nào, làm sạch dữ liệu thế nào, phân tích những cái vấn đề cơ bản, cũng như là trực quan hóa dữ liệu như thế nào. Đó là những cái mà bạn đã được hướng dẫn trước đây. Nếu các bạn nào mà chúng ta chưa nắm được cái này, chúng ta có thể học lại 2 cái khóa học trước đó. Các bạn cũng cần thêm một ít kiến thức về toán học và thống kê để có thể sử dụng máy học được tốt hơn. Tuy nhiên, ở trong khóa học này tôi sẽ cố gắng đơn giản hóa mọi thứ ở cái mức đơn giản nhất để các bạn có thể học được máy học ở cái mức cơ bản. Các bạn không cần hiểu quá sâu về toán học hay là thống kê để theo đuổi khóa học này, nên các bạn không cần phải lo lắng. Chỉ cần kiến thức ở phổ thông, các bạn có thể theo đuổi khóa học này với sự ham thích của các bạn. Vậy thì máy học có thể được ứng dụng ở những cái lĩnh vực nào? Rất là nhiều lĩnh vực. Các bạn thấy trong cuộc sống xung quanh chúng ta, gần như chỗ nào có dữ liệu là có thể sử dụng máy học vào trong đó được, giống như ở trong khoa học dữ liệu mà thôi. Ở đây tôi liệt kê cho các bạn một số cái ví dụ cơ bản. Ví dụ trong đi dạy thuốc, ở trong xe tự hành, trong các cái dịch vụ khách hàng, ví dụ như ở trong ngân hàng hay là bán hàng trên web, vân vân. Trong khoa học dữ liệu, khoa học ở trong chăm sóc sức khỏe, trong công nghiệp, vân vân. Tùy theo bạn đang làm việc trong lĩnh vực nào, bạn muốn áp dụng máy học vào lĩnh vực nào, bạn sẽ có thể đào sâu vào nó. Tuy nhiên thì cái nền tảng cơ bản nó là giống hệt như nhau. Mục đích khóa học này tôi trang bị cho các bạn cái nền tảng cơ bản về máy học, và sau đó các bạn có thể phát triển sâu thêm ở cái topic mà bạn muốn. Bởi vì một cái thực tế là cái từ máy học, cái từ thông minh nhân tạo, nó gây cái sự tò mò, ham thích của rất là nhiều bạn trẻ. Các bạn muốn học. Tuy nhiên thì các bạn luôn luôn cảm thấy là lo lắng khi bắt đầu, luôn luôn e ngại khi bắt đầu, là bởi vì bạn nói là tôi không được học máy tính, tôi không phải là dân máy tính chuyên nghiệp, tôi không phải người thông minh giỏi về toán học, làm sao tôi có thể học được thông minh nhân tạo. Thật ra thông minh nhân tạo rất đơn giản, bạn không cần bất kỳ nền tảng nào, chỉ cần kiến thức ở phổ thông, một ít kiến thức về lập trình như tôi hướng dẫn trước đây, bạn hoàn toàn có thể hiểu nó và học được nó ở mức cơ bản, và các bạn có thể áp dụng được trong công việc các bạn. Đào tạo nào, thực tế bản thân tôi không có bất kỳ cái đào tạo nào về máy tính cả. Tôi hoàn toàn tự học về khoa học dữ liệu, về máy học thông qua các cái bài giảng ở trên mạng và đọc sách. Và tôi biết những cái khó khăn của cái người tự học như thế nào, những lo ngại, những e ngại của những người tự học như thế nào. Tôi sẽ cố gắng hướng dẫn các bạn cách đơn giản nhất để các bạn có thể tự học mà không phải lo lắng. Cái khó khăn của những cái người mà tự học trên mạng, một cái vấn đề là do chúng ta tự học, chúng ta tự sắp xếp, nên thông thường một là chúng ta hay không theo đuổi được hết cái khóa học. Cái thứ hai là chúng ta khi xem những cái bài giảng, chúng ta cảm thấy hơi chán một chút, chúng ta hay tua nó đi. Như vậy thì vô tình có những cái đoạn nó rất là quan trọng, nó rất là nền tảng, các bạn đã không được nghe, không được học. Nó khác với khi bạn học trên lớp, bạn không cách gì bạn tua được. Bạn muốn hay không, bạn vẫn phải nghe, vẫn phải học. Và như vậy vô tình bạn sẽ học được nhiều hơn. Vì vậy tôi khuyên các bạn, khi các bạn học bất kỳ cái vấn đề nào từ Internet, bạn nên kiên nhẫn, học hết các bài giảng, đừng tua, đừng bỏ. Như vậy bạn sẽ thu được kết quả tốt hơn. Ở đây tôi lấy một cái ví dụ khác để giải thích một số khái niệm ở trong máy học cho các bạn.
Ở trong máy học, cái khái niệm đầu tiên mà các bạn phải tiếp xúc và các bạn luôn luôn phải tiếp xúc trong suốt quá trình làm việc của các bạn, đó là các loại dữ liệu. Thì dữ liệu trong máy học chúng ta có hai loại. Chúng ta có một cái dạng dữ liệu ta gọi là dữ liệu có nhãn và dữ liệu không gắn nhãn. Dữ liệu có gắn nhãn là gì? Dữ liệu có gắn nhãn giống như là trường hợp tôi hướng dẫn trước đây với bạn là quả cam, quả táo hay quả lê. Cái quả cam, quả táo, quả lê đó là cái nhãn của dữ liệu. Hay nói cách khác, đó là cái đối tượng mà bạn sẽ dự đoán bằng chương trình máy học của bạn. Ở trong trường hợp này cũng vậy. Ví dụ tôi muốn dự đoán một cái loại hoa đó nó là hoa gì. Ví dụ ở đây bạn nhìn ba cái loại bông hoa này nó khá là giống nhau. Như vậy thì trong cái hoa nó có hai phần. Cái phần gần với cái nhụy bên trong chúng ta gọi là cái petal, và cái phần lá ngoài ta gọi là sepal. Như vậy chúng ta cung cấp chiều dài và chiều rộng của hai cái phần này cho một cái chương trình máy học, nó có thể dự đoán cho bạn được là cái loại hoa đó có tên là gì. Vậy thì ở đây cái chiều dài, chiều rộng của cái phần petal và sepal này nó gọi là đặc trưng của dữ liệu. Và cái tên của cái loài hoa đó ta gọi là cái nhãn của dữ liệu. Như vậy nếu một cái dữ liệu giống như thế này, mỗi cái dòng của nó đều có những cái đặc trưng và đều có cái tên cuối cùng, cái nhãn cuối cùng ta gọi là dữ liệu có nhãn. Cái trường hợp thứ hai là dữ liệu không gắn nhãn. Có nghĩa là có những dữ liệu bạn chỉ có cái đặc trưng của nó mà không có cái tên gọi của nó. Ví dụ như trong khoa học về tâm lý học chẳng hạn, hay là đơn giản là khi phân tích đối tượng khách hàng chẳng hạn. Bạn dựa trên các thói quen mua sắm của khách hàng trên một cái trang mạng nào đó, chẳng hạn như là Amazon, dựa trên những cái sản phẩm khách hàng hay mua, dựa trên những cái loại sản phẩm khách hàng hay xem, hay lưu vào trong cái data của họ chẳng hạn. Người ta sẽ phân nhóm khách hàng đó là thuộc cái nhóm nào. Có thể là nhóm những khách hàng trẻ tuổi, khách hàng lớn tuổi, những khách hàng thích mua đồ thời trang, những khách hàng thích mua vật tư xây dựng chẳng hạn, vân vân. Thì thật ra những cái dữ liệu như vậy nó không có nhãn. Người ta cuối cùng người ta chỉ phân cái nhóm khách hàng đó thành những cái group nào thôi, nó không có một nhãn cụ thể. Kế tiếp chúng ta hiểu hơn một chút về máy học. Máy học người ta có thể phân nó thành nhiều cái loại nhỏ. Thì một số cái tài liệu người ta hướng dẫn thành 4 loại, một số tài liệu người ta đề cập thành 3 loại. Ở đây tôi tạm phân loại cho các bạn thành 3 cái nhóm nhỏ, nó không có quan trọng lắm, 3 hay 4. Cái loại máy học đầu tiên các bạn tiếp xúc đó là ta gọi là máy học có giám sát. Cái loại thứ hai là máy học không có giám sát, và cái loại thứ ba là học tăng cường. Nó khác nhau ở cái gì? Máy học có giám sát là học từ những dữ liệu có gắn nhãn. Ví dụ như tôi hướng dẫn các bạn học để phân biệt quả táo, quả lê, học để phân biệt tên các cái loại hoa. Học không có giám sát là phương pháp học sử dụng cái dữ liệu không có gắn nhãn. Như vậy nó sẽ không có cái mục tiêu dự đoán cuối cùng. Không giống như trường hợp mà bạn dự đoán là quả táo, quả lê, đúng không? Như vậy trong trường hợp này bạn chỉ sử dụng nó để tìm ra một cái mô hình nào đó của dữ liệu, một cái cấu trúc nào đó dữ liệu, hay phân nhóm cái dữ liệu đó. Cuối cùng, học tăng cường là gì? Học tăng cường là một cái phương pháp học tương đối mới hơn so với học có giám sát và không có giám sát. Một trong những ví dụ cụ thể của học tăng cường đó là áp dụng trong auto tự hành, trong xe tự hành, hay là trong chơi cờ vua. Trong học tăng cường bạn không cần cung cấp dữ liệu cho nó giống như là trong học có giám sát hay không có giám sát, mà bạn đặt cái đối tượng bạn vào cái môi trường nào đó. Sau đó nó sẽ tự học những cái gì xảy ra trong môi trường đó. Cái giải thuật sẽ được phát triển dựa trên cái nguyên tắc là điểm thưởng và cái hành động. Khi nó hành động sai nó sẽ được điểm thưởng thấp, khi hành động đúng nó sẽ được điểm thưởng cao. Và như vậy nó học làm sao để nó được cái điểm thưởng cao nhất. Ví dụ bạn để một chiếc xe ô tô ở trong một cái môi trường mà bạn tự tạo ra. Cái môi trường đó
là môi trường nghiên cứu của bạn, môi trường đó là môi trường để bạn phát triển giải thuật. Bạn làm sẵn đường đi, bạn làm thử một số cái vật cản, người đi bộ vân vân, đèn đỏ đèn xanh. Đó là một cái môi trường để bạn training cái auto đó. Sau đó bạn cho auto đó nó bắt đầu nó thử một cái hành động. Ví dụ nó chạy tới một cái đèn xanh đèn đỏ, nó thử nó vượt qua đó, nó sẽ bị điểm thưởng thấp, bị điểm thưởng trừ. Sau đó bạn lại cho nó vượt qua cái đèn xanh, nó được điểm thưởng cao hơn. Bạn cho nó ngừng ở cái đèn đỏ, nó được cái điểm thưởng cao hơn. Như vậy cái giải thuật nó sẽ tự học cái hành động của nó và cái điểm thưởng mà bạn cung cấp cho nó. Sau đó nó sẽ cố gắng nó làm sao để nó được cái điểm thưởng tốt nhất. Vậy thì khi nó gặp đèn đỏ nó sẽ biết tự ngừng lại. Các phương pháp học như vậy người ta gọi là phương pháp học tăng cường. Thì hai cái ví dụ cụ thể hơn với học giám sát và học không giám sát như thế này. Ví dụ bạn muốn dự đoán giá nhà ở một khu vực nào đó, ở thành phố Hà Nội hay là thành phố Hồ Chí Minh, thì bạn cần một cái dữ liệu để bạn dạy cho cái chương trình của bạn. Dữ liệu đó nó có thể là thành phố, nó có thể là quận nào, huyện nào, thậm chí xã nào. Cái căn nhà đó có diện tích là bao nhiêu, đất là bao nhiêu, có vườn hay không, chất lượng nhà như thế nào, bao nhiêu phòng ngủ, vân vân, mọi thứ. Cái đặc trưng nào trong cuộc sống thực khi bạn đi mua một căn nhà bạn suy nghĩ đến, thì cái đặc trưng đó có thể thành cái input cho dữ liệu của bạn. Bạn cung cấp càng nhiều input, model của bạn càng gần với thực tế hơn. Tuy nhiên, dĩ nhiên, cái số lượng thông tin bạn cung cấp càng nhiều thì cái model càng phức tạp hơn và cái việc training cũng như việc sử dụng nó sẽ càng khó khăn hơn. Thì nếu như mà trong trường hợp bạn dự đoán giá nhà thì như tôi nói với bạn, dự đoán đó là dự đoán có giám sát. Ví dụ bạn có một nhóm người, bạn không có mục tiêu để phân biệt họ là ai, bạn chỉ muốn nhận ra là họ thuộc cái nhóm người nào. Cái chương trình đó được gọi là máy học không có giám sát. Như vậy cuối cùng tôi muốn nói với các bạn chúng ta học cái gì ở đây. Thì trong cái khóa học này chúng ta tập trung vào 4 vấn đề chính. Cái vấn đề đầu tiên tôi sẽ hướng dẫn các bạn những khái niệm cơ bản nhất ở trong máy học, cũng như cái cách thức mà một cái chương trình máy học nó hoạt động như thế nào. Thứ hai là chúng ta sẽ học một số cái giải thuật về máy học khác nhau, kể cả máy học có giám sát và máy học không có giám sát. Chúng ta tập trung nhiều hơn trên máy học có giám sát bởi vì nó được ứng dụng phổ biến hơn, rộng rãi hơn. Thứ ba là tôi sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng Python như thế nào trong máy học. Đó là mục tiêu chính của chúng ta. Chúng ta không có mục đích đi học về lý thuyết về máy học. Chúng ta học ứng dụng máy học, cho nên cách sử dụng chương trình là rất quan trọng. Tôi cố gắng làm sao khi các bạn học xong khóa học, các bạn hoàn toàn có thể sử dụng Python để áp dụng vào một cái công việc cụ thể nào đó xung quanh của các bạn để dự đoán ra được cái vấn đề đó. Cuối cùng chúng ta đưa ra một vài cái ví dụ để áp dụng chương trình như thế nào. Dĩ nhiên trong suốt quá trình học chúng ta luôn sử dụng những cái dữ liệu thật để chúng ta làm model của chúng ta. Cảm ơn các bạn đã theo dõi cái bài học ngày hôm nay. Tôi hy vọng là các bạn sẽ thấy thích thú và theo trọn vẹn các khóa học này, để sau đó bạn có thể áp dụng nó trong một công việc nào đó của các bạn. Các bạn nhớ đăng ký kênh để theo dõi khi tôi upload cái bài giảng kế tiếp cho các bạn. Nếu cảm thấy bài học hữu ích, các bạn có thể giúp chia sẻ với bạn bè để cái kênh ngày càng phát triển hơn. Cảm ơn các bạn rất nhiều.